Xin chào toàn thể các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh VHTV. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn chiếc động cơ D10 RM90 bị căn bệnh là không nổ, khó nổ và có tiếng kêu giống như chúng ta thổi kèn, tiếng kêu chít chít ở phía sau nắp rùa sau khi nghe chủ máy đã tả. Và bây giờ tôi sẽ phỏng vấn để chủ máy sẽ nói ra những gì mà đã gọi thợ sửa rồi. Thì các bạn hãy theo dõi, quan sát và cùng nhau xử lý cái căn bệnh này nhé. Hiện tại máy của nhà mình là thay những cái gì rồi? Thay cái gì này? Rồi, thay tổng bơm cao áp, thay kim phun mà cũng không nổ. Nổ được một tí Là tắt. chạy một tí là không nổ được nữa, tắt. Tắt tháo ra là chân bơm thử lại không bơm. Là không bơm nữa. Không bơm dầu nữa. Mà nổ. Mà hiện tại anh đã xóc bình dầu chưa? Xong rồi. Bình nhiên liệu là xóc rồi đúng không? Cùng cốc lọc cũng là xóc rồi. Mà lắp vào thì lại thử nhiên liệu ngoài lại không phun nổ. Mà hơi thì anh kiểm tra chưa? Là chưa kiểm tra. Mà nước bị ở ruộng à? Bị ở ruộng á, tháo ngoài ruộng. Cái chỗ đi chưa lắp vô cái ní là hết cũng thấy yếu rồi. Mà quay là không nổ, khó nổ. Thưa các bạn, đây là động cơ D10 RM90 dùng cho cây ruộng. Bị cái hiện tượng là không nổ, khó nổ. Mà khi nổ được rồi, tắt máy thì nhiên liệu không phun nữa. Bây giờ tôi sẽ vệ sinh qua. Anh hãy lấy T13 vặn tất cả các con ốc của ống xả và ống hút ra để cho chúng ta dễ thao tác. Thưa các bạn, đây là anh thợ đấy. Thợ mà chủ máy đã gọi đến sửa. Mà anh đã sửa đến 3 ngày đấy. Mà cuối cùng vẫn không thể nổ được. Thì như các bạn đã nghe, anh bạn đã tả, thì đã thay tổng bơm cao áp, thay các cái chi tiết trong cái cụm bẹc phun, nhưng mà không được. Bây giờ anh hãy mở cho tôi cái ống hút ra, tháo tung hẳn và vệ sinh thật sạch sẽ, lau chùi kỹ càng vào nhé. Lấy cái dẻ lau, sau đó lấy súng xịt hơi thổi đi. Sau khi nghe anh bạn tả và mọi cái chắc có lẽ các bạn đã rõ. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra cái tuyến nhiên liệu. Theo tôi dự đoán là cái tổng bơm có vấn đề. Thưa các bạn, đối với động cơ diesel, nếu như trường hợp mà khi chúng ta thay bơm mới nhưng mà không nắm được cái quy luật của nó thì có thể là sẽ ảnh hưởng đến những cái vấn đề khác. Ví dụ như cái chiếc động cơ này đã thay bơm mới nhưng bơm mới đã bị có vấn đề, có nghĩa là không chuẩn, thì khi máy nổ lên hoạt động không bình thường thì lại đưa tút lơ vít vào chỉnh. Thì chỉnh từng nào thì nó lại hỏng mất cái cụm bẹc phun từng đó, dẫn đến là không phân biệt được là cái nào hỏng, cái nào không hỏng để chúng ta loại trừ. Và đó là chắc chắn là cái nguyên nhân chính nha các bạn. Chính vì cái điều đó mà hôm nay chia sẻ cho các bạn cái cách xử lý và cách loại trừ của các cái căn bệnh thông thường không nổ, khó nổ của động cơ diesel. Anh mở hai con đóng bên này. Hai con biết thì thay cho em nó này. Hắn bị ra ở trong này, ngoài hắn bị cháy ra nữa. Thì anh thay hai cái con này. Anh mở cho tôi cùng bẹc phun ra đi. Đối với cái tổng bơm cao áp mà không chính hãng thì nó thường được khoảng 6 đến 70%. Cũng có cái là về là nó phun tốt, nhưng có nhiều cái là nó không tốt như các bạn. Đây là cũng một cái hãng cũng nhái hàng Minh đấy. Hắn cũng hờ đây này, thay cho em cái ni trước là này. Phần 1% phần Hắn hờ đây này. Hờ
Đó, những cái hở như thế này, đó là những cái mà mình không loại trừ được thì lại sửa cái nọ lại xỏ sang cái kia, làm là nó hỏng hết. Trước hết là chúng ta phải kiểm tra cái đường nhiên liệu từ trên bình xuống cốc lọc, rồi là tiêu dẫn nhiên liệu là phải chuẩn, thì khi đó nó mới xác định và để chúng ta loại trừ được nhé. Em vặn xả dầu đi, xả e đi. Rồi, qua lại. Đây chủ máy thì ngồi bên cạnh, mà còn anh bạn đang còn làm với tôi đây là cũng là anh thợ đấy nhá các bạn. Nhưng mà chắc có lẽ là nắm về cái kỹ thuật cũng chưa được chắc chắn lắm. Cũng đã được học một khóa đâu 1 tháng đấy về động cơ diesel đấy. Tức là héo dầu vẫn full, nhưng mà theo tôi nghĩ rằng là khi có áp suất thì nó sẽ tụt áp, có nghĩa là cái độ chuẩn không có. Bây giờ tôi sẽ vặn cái cụm bếp phun vào để chúng ta thử xem sao nhé. Nếu như trường hợp mà tổng bơm kém thì cũng không đủ độ nén để chúng ta chỉnh cái cụm bếp phun đâu nhé các bạn. Mà hơn nữa khi cái áp suất nén cho bếp phun không có thì lại đưa tút lên vít chỉnh. Chỉnh từng nào thì nó lại hỏng cả cái kim phun, mà hỏng cả cái tí trong cái cụm bếp phun luôn đấy các bạn nhé. Nên đây là một trong những cái nguyên nhân mà các bạn chú ý. Đây, cái độ nén này rất kém nhé các bạn. Thứ hai nữa là cái ván gió có cái tiếng kêu giống như chúng ta thổi ấy. Đây, các bạn có thể nghe được cái tiếng ùn ỉn như kiểu tiếng lợn ịt, tiếng lợn kêu đấy, ụt ịt gì đấy. Nhiều nguyên nhân ăn thùng một lỗ hổng nhỏ nhỏ thôi đúng không? Cái van gió mình, cái van gió nó còn từ chúng anh sang nghe cái tiếng kêu này. Van gió là mất. Nghe dùng cái lợn kêu này. Đi. Cái kim này mới thay á, để được không? Thay cái đinh là thay 2 con đi luôn này. Rồi, tôi sẽ thay 2 cái đinh giữ cụm kim phun. Nếu như sau khi kiểm tra chính xác về cái tổng bơm có áp này có vấn đề, tức là cái héo dầu này có vấn đề, thì tôi sẽ thay cái tổng bơm mới nha các bạn. Còn cái tổng bơm cũ, tổng bơm mới của trong máy thì tôi sẽ không đụng chạm vào, bởi vì theo như ông chủ máy thì nói là cái tổng bơm này nó còn có bảo hành và có thể được trả lại. Còn đây là khi tôi đã thay cái tổng bơm mới đấy nhé các bạn. Đấy, sau khi ấy rồi thì chúng ta sẽ thử xem sao nhé các bạn. Đây, các bạn có thể đoán được là cái bệnh này là bệnh gì không? Nguyên lời nè. Nguyên lời đây ra mà thế ụt ịt trong đấy. Bây giờ sau khi đã thử nhiên liệu ngoài rồi thì bây giờ chúng ta sẽ cho cụm bếp phun vào. Em đưa lông đèn vặn vào cho cẩn thận, vặn cho cân đối em nhé.
Đây các bạn nhé, đối với cái tổng bơm cao áp này thì tôi đã quyết định thay, và tôi cũng không thay cái ruột tổng bơm nữa, mà tôi quyết định thay cái tổng bơm cao áp này, bởi vì tổng bơm cao áp kia có thể là trả lại được cho người ta. Theo như chủ máy bảo là được phép đổi và trả lại nếu như trong thời gian bảo hành. Tại sau khi tôi đã thay cái tí kim và tổng bơm cao áp, tiếng nén nó rất là chuẩn nha các bạn. Nước trong còn không, khóa nước lại và cho nước mát vào đi. Nhớ là trước khi cho máy nổ là phải kiểm tra tất cả nhé. Được rồi, em đầu tôi nghĩ là vừa đấy. Lên nhá. Thừa lên đi. Đây là anh chủ máy nha các bạn. Còn người quay máy là anh Thờ đấy. Bây giờ chúng ta sẽ chỉnh cho tiếng nổ ổn định nha các bạn. Em cắt đi, không cần phải dự nữa đâu. Tắt ảm này là phải cắt ảm này. Đó, khi em tắt bài em nhớ là giảm ga hết cỡ và cắt ảm này, thì máy nó sẽ không giật. Giờ sau khi máy tắt rồi thì anh chặt hai con ốc của chân máy ấy. Thứ như cò vậy. Hả? Thứ như cò vậy. Rồi thì kiếm cái thôi. Anh cắt tay đi, như thế là được rồi. Cái ốc dư, cái ốc chỉnh này ở đâu? Đấy, như thế là chuẩn nhá, nổ giòn và ok nhá. Đấy, bây giờ là máy nổ rất là dễ và rất là giòn tiếng nha các bạn. Thôi anh tắt đi thôi, như thế là được rồi đấy. Khi tắt máy nè thì anh phải giảm hết ga để cắt nhiên liệu đã, rồi khi đó mới cắt áp. Tức là gần chết máy rồi thì cắt áp nhá. Thì để tránh cái tình trạng nó giặc như thế này, nó sẽ nhanh hỏng máy đấy. Còn cái bệnh mà út ịt đấy thì có nên xử lý không? Nếu mà xử lý thì nói để ta xử lý luôn. Anh hãy mở cho tôi cái nắp hầu ra đi. Còn cái nguyên nhân mà có cái tiếng kêu ở phía đằng sau nắp hậu này, tức là cái nắp rùa này, thì anh hãy mở tất cả các con ốc ra. Tôi sẽ hướng dẫn cho anh cái cách xử lý. Cái thành phần là cái van gió này.
Bây giờ là chúng ta sẽ xử lý cái bệnh có tiếng kêu nha các bạn. Chúng ta sau khi nghe những cái tiếng kêu này thì các bạn hãy suy luận giống như kiểu là chúng ta thổi kèn đấy. Một là kiểu như kiểu cái kèn lá, để tránh cái tình trạng kêu út ịt như kiểu gái mới về nhà chồng á. Anh này cười à. Rồi anh mở tất cả 4 con ốc này ra. Xong rồi hãy vệ sinh sạch sẽ để tôi kiểm tra cho. Còn mỗi khi đã sử dụng động cơ thì khi dừng máy hoặc là khi kết thúc của một cái mùa vụ thì nên kiểm tra lại tất cả các cái con ốc vít, vặn lại cho nó chặt chẽ, siết lại để tránh những cái tình trạng mà mình không biết là nó sẽ hỏng nặng thì nó sẽ tốn kém. Anh mở cái tấm này ra luôn, là cái tua lơ vít mà này. Không thì là cái giáo này anh để cái chiều hướng cho sát vào, chứ còn mà mình lách không là nó sẽ mẹo cái nắp ấy đấy. Rồi bây giờ mở, anh đã mở ra hết chưa? Đấy, đã mở hết ra đâu. Mở lại những cái này ra đi. Cái này nó tán à? Lau ra tôi xem cái. Đâu đưa tôi xem. Cái này không vặn ra được thì thật ra để tôi kiểm tra và tôi xử lý cho. Đây là cái ván giỏ nha các bạn. Nên mỗi khi tắc tịt thì các bạn nên chú ý để xử lý cái ván giỏ này. Mở ra, lau chùi, rửa sạch sẽ. Còn cái tiếng kêu thì giống như kiểu là một cái lá đông mà ở cả cái kèn, cái kèn Konica đấy. Khi chúng ta thổi thì nó sẽ có cái tiếng kêu. Thì khi cái lá đông này cũng thế. Khi máy hoạt động thì nó có cái lực nén ở trong lòng máy. Khi nó thoát ra ở chỗ cái ván gió này, nếu trường hợp mà nó không đẩy gió ra được thì nó sẽ có cái tiếng kêu khi thổi vào ở vị trí cái lá đông này, nên nó sẽ phát ra một cái tiếng kêu rất là buồn cười. Nên mỗi khi nghe cái tiếng kêu này thì các bạn nên kiểm tra, xử lý và vệ sinh. Cho nên cái tiếng kêu là nguyên nhân chính vẫn là cái ván gió này nha các bạn. Học viên này là phải lấy thật nhiều tiền đấy, bởi vì 3 ngày đấy mà. Không phải 3 ngày rồi hay mấy ngày? Ngày thứ 3 thứ 4 đó. Ngày thứ 3 thứ 4 cho nên là tôi vẫn thường nói rằng là đối với động cơ diesel này cũng không ai nói tài nói lão được đâu. Nó cũng nhiều cái nguyên nhân, mà nhất là cái chủ quan hay là khó xử lý. Ngay cái vấn đề chỉnh ga cũng thế. Bình thường là máy nó cứ chạy vòng tròn rồi là phải cho người giữ, nhưng mà cơ bản là cái khi mình chỉnh làm sao mà cho thật chuẩn. Bởi vì khi máy mà mình chỉnh được chuẩn rồi thì nó sẽ đứng một chỗ. Còn mà không thì khi chúng ta chỉnh mà nó sẽ chạy 50 phân đến 1 mét, tức là so với ở vị trí cũ của nó. Khi trường hợp đó mà chúng ta đã đưa lên taxi thì kiểu gì nó cũng sẽ phá máy. Không hỏng ốc vít thì nó cũng hỏng bằng cả cái tiêu. Ngay máy hoạt động cũng không được chuẩn, bởi vì đã chỉnh chính xác đâu. Còn đối với cái cách sửa máy động cơ diesel này thì nhiều người biết cách sửa và sửa là nổ được ngay. Thì nó cũng rất là dễ dàng khi sửa được nổ máy. Nhưng mà cơ bản là sửa làm sao để cho nó bền bỉ là một. Thứ hai nữa là khi đưa lên taxi nó không phá máy, không bị hỏng hóc những cái phụ kiện thì đó là mới là chuẩn. Đấy, bây giờ quay có thể nghe cái tiếng được không? Hết chưa? Đây, lúc này cứ nghe cái tiếng rít rít. Hết chưa? Đó. Nhưng bây giờ là không còn nghe nữa đúng không? Chỉ nghe bơm dầu thôi. Bơm dầu thì mình phải do mình chứ kéo gá thì hẳn không bơm dầu. Còn trường hợp khi quay máy nổ á thì chúng ta phải nghe được cái tiếng nén của nhiên liệu đã, tức là có cái tiếng nén của bếp phun.
thì khi nào chúng ta mới cho nó nổ. Chứ còn không có nhiều người là cứ quay thôi, quay mà cuối cùng là nó cũng không chịu nổ cho. Còn một cái vấn đề chia sẻ với bạn luôn này, với anh này, khi máy hoạt động mà cái khói trắng là có nhiều cái nguyên nhân đấy, không chỉ những là hơi mòn, xi măng mòn là có khói trắng, mà ngay cái vấn đề ống hút nó vẫn có khói trắng. Nếu như trường hợp mà ống hút ẩm ướt thì nó sẽ có khói trắng ngay. Chính vì cái điều đó mà chúng ta chủ quan, là bởi vì khi có nước, có dầu nó đã ẩm ướt đó thì máy hoạt động, khi máy hoạt động thì nó nóng lên, thì nó sẽ hút vào ở vị trí của buồng đốt, thì nó thải ra thì dẫn đến nó có khói trắng. Chính vì điều đó là nhiều người đã thay hơi oan. Chính vì cái điều đó cho nên khi chúng ta phải xác định thật chính xác, chứ còn không là thay oan bộ hơi ngay. Để sau khi xong xuôi rồi thì anh quay nổ đi, thử xem nó có chuẩn hay không, dễ nổ hay không. Đấy, tiếng nén như thế này chắc chắn nó sẽ nổ ngay mà. Vừa nó dễ nổ mà lại tiếng nổ rất là giòn giã. Đó là anh quay, cái anh ngồi quay nó cũng nổ mà. Đấy, bây giờ là khói không có nhá, máy dễ nổ và tiếng nổ thì rất là ổn định. Mà trong lúc đó anh đã sửa 3-4 ngày đấy đúng không? Ok đó. Bây giờ anh tắt máy được đấy. Rồi, giảm áp trước khi tắt máy. Rồi, ok. Vừa rồi tôi đã chia sẻ cho các bạn cách xử lý chiếc động cơ bị cái căn bệnh không nổ, khó nổ và có tiếng kêu như chúng ta thổi kèn ấy, chít chít, rất chi là buồn cười. Và sau khi đã xử lý xong thì động cơ đã hoạt động tốt và bình thường. Clip của tôi đến đây là kết thúc. Xin thân ái chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo.